Con cua. Cá. Đúng rồi, con cá. Fish. Fish. Đúng rồi, giỏi quá. Dê nào. Dê. Dê. Bố Hoàng. Daddy. Con nói cẩn thận xem nào. Bố Hoàng. Daddy. Daddy. Thế mẹ Ngân. Ngân. Con ngồi dậy. Ngồi dậy, mẹ hỏi nhanh nhanh. Nhanh. Không, mẹ hỏi em mèo nhá. À, thế con ngồi dậy. Con chim. Con chim tiếng Anh là bird. Bird. Đúng rồi, cái chân. Leg. Đúng rồi, cái tay. Hand. Đúng rồi, yeah nào. Chim. Yeah. Thế bông hoa. Mẹ ơi, con lại đâu? Chứ con lại đâu, mẹ sai nhé. Bông hoa tiếng Anh là gì cả con? Bông hoa tiếng Anh là gì nhỉ? Flower. Flower. Mẹ ơi. Lại đau hả con? Lại đau.